Đấy, thấy chưa? Chen nhau để vào Việt Nam. Đấy là cái điều mà rất là nhiều người dân biên giới sợ hãi khi mỗi lần đến cửa khẩu. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Linh vừa có một chuyến đi dài ngày ở Trung Quốc về và hiện tại thì đang ở khu vực cửa khẩu Đông Hưng thuộc Phòng Thành, Quảng Tây, Trung Quốc. Cứ mỗi lần đến đây là mình rất là ấn tượng bởi rất là nhiều người tập trung tại khu vực trước cửa khẩu chờ đến cái giờ cửa khẩu mở cửa. Đó, phía đằng trước kia kìa. Hiện tại đang là 6 giờ 54 phút buổi sáng. Có nghĩa là còn khoảng 6 phút nữa thì cửa khẩu đã mở cửa rồi. Phía đằng trước đây có một chiếc xe cảnh sát nhỏ này. Đó, một cái chiếc xe cảnh sát mini. Chỉ có 2 chỗ ngồi thôi. Một bên này và một bên kia. Và bây giờ mình sẽ tiến gần hơn vào cái khu vực tập trung đông người ở đây. Đó, hôm nay thì ở đây bây giờ chắc là phải khoảng, nhìn như vậy thì chắc là cũng được tầm khoảng 100 người. Ngoài ra thì còn có những cái người ở khu vực bên cạnh nữa. Đó, những người này thì là những người họ mới đi xa về. Có vẻ như đây là một đoàn khách Việt Nam. Bởi vì lúc đó nãy thì mình nghe được những cái cô chú nói chuyện bằng tiếng Việt. Ở bên cạnh thì có những cái quầy hàng đã mở cửa từ sớm. Những cái quầy ăn uống, những cái quầy mà liên quan đến ăn sáng. Ở đây là một cửa hàng của người Việt đó đang kinh doanh tại bên này. Một cửa hàng về bún phở, ốc hay là những cái mặt hàng khác, ví dụ như là bánh mì. Ngoài ra thì đây này, những cái người đang làm livestream trực tiếp. Đó, đây là những cái người mà livestream bán tour của bên Trung Quốc. Họ bán những cái tour du lịch đến Việt Nam, cụ thể là đến Móng Cái của Quảng Ninh này, hoặc là thường sẽ đến Hải Phòng hoặc là đến Hạ Long. Đến Hạ Long là nhiều nhất. Ở trong này thì đây, những cái mặt hàng mà những cái người dân ở đây chuẩn bị xách qua Việt Nam đây, thì như lần trước mình quay thì chủ yếu cũng là những cái mặt hàng nông sản thôi. Đó, từng cái xe nông sản này. Đó, từ hành ngô, rất là nhiều ngô luôn. Hành, tỏi, cải. Có những cái loại cải cũng khá là lạ. Đó. Ồ, đây là cái gì nhỉ? Vẫn là cải thôi. Đó, rất là nhiều hàng nông sản luôn. Cực kỳ nhiều hàng nông sản luôn. Những cái hàng này thì không hiểu là sau đó thì sẽ đem đến cái khu vực nào của Quảng Ninh nữa. Đấy, những cái người riêng bây giờ, những cái người đang livestream để bán tour ấy, phải đến khoảng 10 mấy 20 người luôn. Rất là đông. Đó, đây này. Hầu hết là những cái hàng nông sản. Còn đây là bạn Vương Khang. Hello, chào buổi sáng cái. Anh em tác nghiệp. Ok. Đấy. Mình với Khang thì hay đi cùng nhau. Hai người đều làm chủ đề Trung Quốc cho nên là hay đi cùng nhau. Đây là một bạn Trung Quốc làm về livestream. Ngoài những cái mặt hàng về nông sản thì còn có những cái mặt hàng mà liên quan đến thời trang nữa. Đó, thời trang, giấy vệ sinh, giày dép, rất là nhiều luôn. Chủ yếu là những cái hàng sách này, đa phần là những cái hàng như vậy. Giấy vệ sinh này. Xong rồi thì là những cái hộp giày. Đó, còn có những người ta còn mang cả những cái loại đây này, ví dụ nhé, mình cho mọi người xem. Đây là giày này. Đó, đây là giày dép này. Cái này là giày dép, kia là nông sản. Còn đây là cái cốc. Đây là giày dép này, đó. Có nghĩa là có rất là nhiều mặt hàng người ta có thể đem qua cửa khẩu đấy. Và mọi người cũng yên tâm là những cái hàng này sau khi vào trong cái khu vực trong kia thì họ còn phải hải quan người ta còn kiểm soát nữa cơ, chứ không phải là người ta có thể đem những cái hàng linh tinh qua được đâu. Đấy, lần trước mình quay thì mọi người cứ nói là chẳng may người ta mang hàng cấm sang thì sao, đúng không? Nhưng mà làm sao mà mang hàng cấm qua cửa khẩu này được? Hàng cấm nếu mà nó muốn đi, nó phải đi cửa khẩu khác. Nếu hàng cấm ấy, nó phải đi lậu hay như nào đó, chứ còn qua đây thì không thể nào mà mang hàng cấm được đâu. Đấy, những cái loại giấy cây tông này, những loại giấy cây tông rất là tốt luôn. Có khi là sau này mình cũng bán hàng.
ủng hộ thì nhớ ủng hộ Linh nhé. Nếu sau này Linh có bán hàng đồ nội địa Trung Quốc chẳng hạn. Đây bây giờ bắt đầu mọi người đã mang hành lý lên vai rồi. Mỗi người sẽ xách 1-2 kiện nào đó. Nặng lắm đấy. Cực kỳ nặng luôn chứ không phải là nhẹ nhàng gì đâu. Những cái người này là những cái người mà gọi là những người lao động phổ thông. Họ ngoài những cái công việc như này thì đúng là cũng khó mà có những lựa chọn nào khác, bởi vì đây đều đa phần là những người trung tuổi. Ở bên Trung Quốc thì làm cái nghề này chủ yếu là người trung tuổi. Còn bên Việt Nam của chúng ta thì sẽ là những người trẻ tuổi hơn. Bên này thì những người tầm khoảng trung niên đổ lên thì người ta mới làm công việc này. Còn Việt Nam mình thấy những người thanh niên làm cũng rất là nhiều. Ngoài ra thì còn có cả những cái em nhỏ ấy, em nhỏ đi giúp đỡ bố mẹ, cũng chỉ khoảng tầm lớp 1, lớp 2, lớp 3 thôi, khoảng lớp 3, lớp 4 thôi thì đã đi giúp đỡ bố mẹ xách những cái loại hàng hóa qua rồi. Đó, ở bên Việt Nam mình là như vậy đấy. Đây này, những cái túi, những cái ba lô khá là lớn luôn đúng không? Đây, cà tím này, hay là những cái loại kia kìa. Đó, những cái loại nồi để nấu nướng. Hầu hết bên này là hàng nông sản. Mọi người đã vác hành lý lên vai cả rồi. Wow. Một cái cảnh tượng mà sẽ chỉ thấy ở khu vực biên giới của hai quốc gia, những cái khu vực mà cửa khẩu thôi. Kể cả ở bên kia, bên Việt Nam của chúng ta thì cái lượng người tập trung vào buổi sáng như vậy nó còn đông hơn gấp chỗ này phải khoảng 4-5 lần cơ mọi người ạ. 4-5 lần chưa là gì đâu. Bên Việt Nam chúng ta làm cái nghề này nhiều hơn rất là nhiều. Đây này, mọi người đã bắt đầu lên rồi này. Đó. Mọi người đã bắt đầu lên rồi. Đấy. Đấy. Đua nhau lên rồi. Đấy. Đấy, thấy chưa? Chen nhau để vào Việt Nam. Những cái hàng hóa người ta phải cố gắng đi sớm để người ta có thể quay lại sớm và người ta lại tiếp tục xách những cái lượt hàng tiếp theo. Đó. Đây là có thể gọi là nguồn gốc của hàng xuất tay, của hàng xách tay được vận chuyển như thế này đây. Đây là một cái hành trình của hàng xách tay vào Việt Nam. Đấy. Đó. Phải như thế. Mọi người phải như thế để vào kia để người ta tránh một cái điều đó là tránh xếp hàng, tránh bị xếp hàng lâu. Ai vào trước thì được làm thủ tục trước và sẽ được qua trước. Đó. Đấy là cái điều mà rất là nhiều người dân biên giới sợ hãi khi mỗi lần đến cửa khẩu. Đó chính là cái việc phải xếp hàng lâu. Đó. Những cái loại hàng hóa này nhé mọi người, chứ có nghĩa là ví dụ như là một cái người Việt làm cái công việc xách tay này đi thì họ buổi sáng thì họ sẽ đem hàng hóa từ Việt Nam xách sang Trung Quốc, xong chiều về thì họ lại xách đồ từ Trung Quốc về Việt Nam. Đó, cứ mỗi ngày họ cố gắng đi được nhiều lượt nhất có thể, cứ còn hàng là họ còn đi được là họ còn đi. Đó. Chứ không chỉ có hàng Trung Quốc và Việt Nam đâu, không chỉ là có hàng xách tay Trung Quốc và Việt Nam đâu, mọi người đừng hiểu nhầm, mà là hàng xách tay từ Việt Nam và Trung Quốc cũng rất là nhiều. Và cả hai bên thì được chính quyền cho phép ấy, mỗi ngày những cái người đó thì xách một cái số lượng cụ thể thôi, một số lượng hạn chế thôi. Nhưng mà thực ra là cũng nhiều người ta lách luật để mà người ta, có nghĩa là người ta đi lại được nhiều lần lắm. Đó. Cũng đã vãn hơn rồi. Bây giờ ở bên trong thì chắc chắn là sẽ tập trung rất là đông. Còn lại sau lưng là những người quay phim, những người làm livestream TikTok,抖音của Trung Quốc. Đấy, ví dụ như bên này đây, cái xe cảnh sát thì cũng đã ở kia, nhưng mà đây là những cái mặt hàng xách tay mà người ta vẫn cho phép đấy thôi. Đây là những cái cảnh sát Trung Quốc. Kể cả bên Việt Nam mình cũng như vậy thôi. Đây là những cái hàng mà có nghĩa là cư dân biên giới thì người ta được phép, chứ không phải là người ta gọi là làm lậu làm chui gì đâu. Đây là cửa khẩu chính mà, cửa khẩu quốc tế đó. Đấy. Bây giờ thì mọi người đã đi vào cái tòa nhà này rồi, và
họ sẽ tiếp tục di chuyển khoảng tầm khoảng 50-100 mét nữa. Đấy, họ đã đi vào trong này rồi. Tầm 50-100 mét nữa để làm cái thủ tục của trước tiên ấy, là họ phải qua những cái máy quét của Hải quan Trung Quốc. Đó, sau đó ấy, thì mới đến bên Việt Nam, qua cầu Ca Long và mới đến bên Việt Nam và lại bắt đầu quét một lần nữa ở Hải quan của Việt Nam. Chứ không phải là hàng lậu qua đây được đâu mọi người ạ. Mọi người đừng hiểu nhầm. Hàng lậu qua đây á, có mà bị bắt luôn tại chỗ. Đấy đều là những cái hàng mà hàng thông dụng, hàng sử dụng hàng ngày thôi. Ví dụ như là đồ ăn, đồ uống, nông sản, hay là những cái loại, cùng lắm là những cái loại máy móc thôi. Đó. Đây, mọi người thì đã bước lên trên này rồi, đi theo cái hành lang của cái tòa nhà này và tiếp tục bước đến cái khu vực mà làm thủ tục ở trong đó. Kia kìa, mọi người có nhìn thấy không? Ở trong kia đó đang bước. Đấy, thì đây là cái khu vực quang cảnh, cái khuôn viên quang cảnh chính của cái khu phố Việt tại thành phố Đông Hưng. Có rất là nhiều những cái cửa hàng của Việt Nam này, ví dụ như là bán buôn giày dép Việt Nam này, cửa hàng đồ ngọc cổ Thành này. Đấy, đây là những cái sản phẩm hầu hết ấy, những cái gian hàng ở cái khu vực này đều bán sản phẩm Việt Nam, ví dụ như là giày dép, cà phê, đồ ăn, đồ uống, hay là nhiều những cái sản phẩm khác, ví dụ như là những loại hoa quả, bánh mì này kia. Đấy là những cái sản phẩm mà được xách sang khu vực này để bán đấy. Đó, những cái sản phẩm mà mình vừa nhắc đến là những cái sản phẩm mà những người Việt xách tay sang Trung Quốc để bán lại cho những cái cửa hàng này. Sau đó thì những cửa hàng này lại bán lại cho khách hàng của Trung Quốc. Đó, không phải là chỉ có hàng Trung Quốc sang Việt Nam đâu, mà hàng Việt Nam ở khu vực biên giới chẳng hạn ấy, thì sang đây nó còn gấp nhiều lần so với hàng Trung Quốc sang Việt Nam. Nếu mà kể đến hàng xách tay ấy, đó. Còn ở những cái cửa khẩu khác như thế nào thì mình không biết. Những cửa khẩu khác thì mình cũng chưa đi cho nên là mình không biết. Nhưng mà cái khu vực này ở Đông Hưng là như vậy. Kia có hẳn một cái chợ gọi là chợ bán buôn quốc tế kìa. Đấy, chợ bán buôn quốc tế Vạn Chúng. Đa phần ấy, gần như tất cả cái đây, từ đây cho đến xa ngoài kia, gần như là phải đến khoảng 70-80% là những cái mặt hàng Việt Nam, những mặt hàng thông dụng của Việt Nam và bán cho khách du lịch của Trung Quốc. Khu phố này cũng chủ yếu tập trung khách du lịch Trung Quốc chứ không phải là tập trung khách du lịch Việt Nam. Khách du lịch Việt Nam của chúng ta thì sẽ đi đến một khu phố khác cơ, ở cái thành phố này nếu mà đến Đông Hưng du lịch. Đó. Bây giờ mình sẽ tiếp tục hướng về cái phía cửa khẩu để quay thêm một chút nữa về những cái khung cảnh ở phía bên kia. Hôm nay là một ngày trời rất là đẹp, rất là mát mẻ. Thời tiết bây giờ chỉ khoảng 22-23 độ thôi, rất là mát và cũng có những cái ánh nắng sớm đã lên rồi. Mát mẻ. Mấy hôm trước thì khá là lạnh nhưng mà đến 2 ngày hôm nay thì thời tiết ở khu vực này rất là mát. Thì Linh cũng có làm tour tự túc mọi người ạ. Làm tour tự túc có nghĩa là khi mà mọi người có nhu cầu du lịch ở Đông Hưng chẳng hạn thì mọi người có thể nhắn cho Linh, nhắn hoặc là gọi điện cho Linh thì và đăng ký tour nếu mà mọi người có nhu cầu đi. Và Linh sẽ dẫn mọi người đi chơi ở những cái khu vực mà loanh quanh ở khu vực Đông Hưng này thì mọi người đi theo sổ thông hành thôi. Cho nên là sẽ không mất nhiều thời gian để làm những cái thủ tục liên quan đến làm sổ chẳng hạn. Thì mọi người nếu có đi thì chỉ cần đăng ký tour là một này. Cái thứ hai đó là gửi cho Linh hình ảnh của căn cước công dân và một tấm ảnh chụp chân dung. Vậy thôi. Thế là đã đăng ký có thể đi chơi tự túc được ở cái khu vực Đông Hưng Trung Quốc này rồi. Và cái số lượng tối thiểu để mà thành một đoàn ấy là phải có từ 3 khách trở lên mọi người nhé. Có nghĩa là anh chị, cô chú phải từ 3 người trở lên. Hôm nay Linh cũng mới quay trở về khu vực này là bởi vì Linh cũng vừa dẫn một đoàn đi tự túc xong. Những anh chị mà Linh vừa dẫn ấy, thì là những anh chị vừa có một chuyến đi Mỹ về vào tuần trước thôi. Mọi người đã đi khắp thế giới rồi cho nên là khi mà đến với Đông Hưng ấy, mọi người bỏ hết những cái khu gọi là những cái cảnh điểm
thường đến của những người khách du lịch, có những cảnh đẹp ấy, mà mọi người lại thích đi nông thôn của Trung Quốc cơ. Thế là Linh đã dẫn mọi người đi khu vực nông thôn này, hoặc là đi đến khu vực người Kinh Trung Quốc, những cái người Kinh mà có nguồn gốc xa xưa là từ Việt Nam. Đấy, họ muốn đi trải nghiệm văn hóa. Đấy, nếu như mà cô chú anh chị nào có nhu cầu về cái việc là đi chơi tự túc theo kiểu như vậy thì có thể nhắn cho Linh và Linh sẽ tư vấn. Đấy, bây giờ thì cửa khẩu đã vãn hơn rất là nhiều rồi, và đây vẫn còn khá là nhiều hàng hóa chưa được xách sang này. Lát nữa thì những cái người mà vừa vào ấy, họ sẽ quay trở lại và họ sẽ lại xách những cái túi hàng hóa này đi. Ở đây hầu hết đều là nông sản. Không hiểu là giá nông sản ở Việt Nam hay là nông sản ở Việt Nam bây giờ nó đang thiếu thốn đến như vậy hay sao nhỉ? Mà tại sao là người ta xách hàng sang nhiều như vậy nhỉ? Có phải là sau bão Yagi thì những cái mặt hàng nông sản nó đã bị đội giá lên rất nhiều hay không? Và có thể đó mới là cái lý do mà khiến cái thời gian gần đây những cái mặt hàng nông sản sang Việt Nam rất là nhiều. So với cái thời gian trước mình thấy thì hình như cái đợt này là những cái mặt hàng nông sản sang Việt Nam nhiều hơn. Đây là con đường xách tay đấy mọi người. Lát nữa những cái người mà đi sớm ấy, họ sẽ quay về sớm và họ sẽ lại tiếp tục được xách. Mỗi cái túi như vậy này nặng lắm ấy mọi người ạ. Thế mà những cái cô chú rất là già tuổi rồi mà vẫn còn phải xách hàng như vậy. Kể cả bên Việt Nam hay Trung Quốc cũng như vậy thôi. Không, nói chung là kiếm tiền vất vả lắm. Những cái người lao động này mỗi ngày người ta kiếm được, có thể là kiếm được vài trăm nghìn. Mà kiếm được vài trăm nghìn là mọi người đã phải đi rất là nhiều lượt rồi đấy. Mỗi cái túi nặng như vậy nhá, mỗi cái túi nặng như vậy này, mọi người chỉ kiếm được 20.000 thôi mọi người ơi. 20.000 thôi đấy, mà nặng lắm. 20.000 mà rất là nặng. Mọi người phải đóng vào từng túi như vậy, bởi vì là một cái người mà qua cửa khẩu ấy chỉ xách được 2 túi thôi. Có nghĩa là tối đa ấy, mỗi tay chỉ được 1 túi thôi. Đó, cho nên là ví dụ như là những cái gì mà nó cồng kềnh ấy, người ta phải bỏ ra và sau đó là buộc vào thành từng túi như vậy. Làm thế nào để làm cứ 2 túi đó. Ví dụ như là những cái hộp mì tôm của Việt Nam sang Trung Quốc ấy, thường thì mọi người hay lấy những cái gói hảo hảo này, những cái gói gấu đỏ chẳng hạn, xách sang Trung Quốc nhiều lắm. Ở những cái dọc cửa hàng đấy ấy, thì toàn là những cái đồ mà liên quan đến, mình thấy là nhiều nhất là cái mì tôm hảo hảo. Thì là hảo hảo thì mọi người biết là nó có từng hộp mà, đúng không? Thì ấy, khi mà xách sang đây ấy, là mọi người phải bỏ cái bìa cắt tông ra này, sau đó ấy, là phải để riêng ra, bởi vì xách như vậy phải bóp cái bìa cắt tông lại, dẹp lại đó, sau đó thì gộp lại với nhau, sau đó thì là một túi khác thì lại đựng những cái gói mì tôm. Sau khi đó sang được đến bên này thì mọi người lại mới đóng vào hộp sau. Đấy, đây là cái cách mà xách được nhiều cái mì tôm nhất qua đây có thể đấy. Thì đấy là cái ví dụ thôi, có nghĩa là mọi người chỉ được mỗi lần là 2 túi đó, làm như nào thì làm. Đấy, những cái mặt hàng nông sản vẫn còn đang chờ ở đây để có người xách sang này. Đây này, bên này cũng vậy này. Đó. Những người này già chứ đâu có trẻ nữa đâu. Những anh cô này thì cũng phải 60 70 tuổi rồi. Đấy. Đấy, bắt đầu đi thôi. À, hóa ra là hai cô này là hai cô người Việt Nam. Hai cô này thì chắc là đã sang được sớm và bây giờ là cô đã quay trở về. Đó. Đó là hai cô Việt Nam đấy. Bên này cũng vậy. Vẫn còn rất là nhiều những cái túi nông sản này chưa sang được đây này. Đấy, thấy chưa? Thấy chưa? Nặng chưa? Đâu có đơn giản đâu. Ở đây, đó. Đấy, những cái mặt hàng này. Đấy. Mọi người thì cũng đã đi qua hết cái khu vực cửa khẩu này rồi, và Linh cũng đã giải đáp một số những cái thắc mắc của quý cô chú anh chị trong cái video lần trước về cái việc là xách hàng qua cửa khẩu.
qua cái video này rồi. Nếu mà thấy hay thì Linh cũng rất là mong nhận được sự ủng hộ từ quý vị và quý vị cô chú và anh chị với video này bằng một nút like, một cái lời bình luận nào đó về cái quan điểm của mọi người về cái việc là xách tay qua biên giới như vậy. Thứ nữa là nếu mà yêu thích hơn nữa thì cũng rất là mong mọi người ủng hộ bằng cái việc là đăng ký kênh để Linh có động lực tiếp tục di chuyển đến những cái thành phố khác của Trung Quốc để mà quay thêm những cái tập tiếp theo về cuộc sống của Trung Quốc. Linh xin chân thành cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.